Chào cô bác, anh chị và các bạn. Bánh này là chắc ai cũng còn nhớ, đó là bánh đồng xu hay là bánh đồng tiền. Hôm nay mình khuyên chia sẻ công thức và cách làm đơn giản, dễ dàng, không cần máy. Mình có những cái bánh giòn xốp, thơm mùi vani, mùi bơ. Nguyên liệu làm bánh này sẽ gồm có 80g bơ, 110g bột mì đa dụng all-purpose flour hay là bột mì số 11, 30g bột bắp, 50ml sữa, 1 cái trứng gà, 1 gram muối và đường thì tùy theo anh chị và các bạn ăn ngọt nhiều thì mình cho nhiều. Ở đây mình lấy khoảng 65g. Ngoài ra mình có đường vani hoặc là tinh chất vani đều được. Bơ này để nhiệt độ phòng. Nói chung là tất cả nguyên liệu trước khi làm bánh thì anh chị và các bạn để ra ngoài để mình có thể đánh được, hoặc là bằng tay hoặc là bằng máy. Mình dầm ra thấy nó mềm vậy nè. Nếu đường vani thì một gói 8g, còn tinh chất vani thì 1 muỗng cà phê. Mình đánh chung với đường. Mình phải đánh cho đến khi nào mà cái đường nó tan hết. Bởi vì nếu không là chút nữa mình ăn cái bánh nghe sẹt sẹt của đường cát. Hoặc anh chị và các bạn có cái đường bột á, nó gọi là icing sugar, mình cũng làm được luôn. Mình đánh nó sẽ nhanh hơn. Phải cho muối. Mình có thể nướng bằng lò nướng hoặc là nồi chiên không dầu đều được. Nếu là nướng của anh chị và các bạn lâu nóng á, thì bây giờ mình đi làm nóng luôn. Nếu như nồi chiên không dầu thì không cần làm nóng, còn lò nướng thì mình làm nóng. Chức năng là 2 lửa, lửa trên với lại lửa dưới luôn. 180 độ C tức là 356 độ F. Và thấy nó bong lên và trắng nhạt đi. Một cái trứng. Trứng này khoảng 62g cả vỏ. Mình sẽ cho mỗi lần 1/3. Nếu mình cho ụp vô là mình đánh lâu lắm. Bởi vì mình cần đánh cho nó kết dính lại với nhau và bong lên. Xong rồi mới cho nữa nè. Hồi trước mình khuyên không có biết á, bỏ vô ụp vô xong đánh lâu ơi là lâu luôn. Cái bắt đầu nó giống như dạng tách bơ vậy đó, nó chảy ra nước. Chị em mình làm giống mình khuyên nha, cho từ từ vô thôi. Rồi cho hết luôn. Giống như vậy nè. Thì lúc này mình cho sữa. Rồi cũng tiếp tục đánh. Sau đó mình cho bột 2 loại luôn, 110g bột mì, 30g bột bắp. Rồi mình trộn lại thôi. Trộn cho đến khi nào thấy nó mịn và không còn bột khô. Bột sau khi mình trộn xong sẽ thấy nó ở cái dạng mịn và chảy chậm vậy. Mình cho vô cái túi bắt bông kem hoặc là bao ni lông. Rồi cho hết vô nè. Khay mình lót lên một cái giấy nướng bánh. Những hôm mà trời nắng á, khả năng bơ chảy rất cao. Do đó trước khi cho vô bao, anh chị và các bạn cũng có thể cho vô trong tủ lạnh và cắt cái đầu. Nếu mình để gần quá một chút nó nở, nó sẽ dính vô nhau. Thời gian nướng bánh phụ thuộc theo kích cỡ của bánh. Khi lò nóng đủ nhiệt rồi mình sẽ cho vô nướng. Anh chị và các bạn cho vô giữa lò, tức là tầng thứ 2 tính từ trên xuống, tầng thứ 3 tính từ dưới lên.
Nếu mà bánh nhỏ xíu thì 5 phút, bánh lớn thì 8 phút. Cho đến khi rìa bánh nâu vàng như vậy nè, xung quanh giống như vậy nè là được rồi. Mới ra lò thì nó còn mềm, mình để chút xíu nữa nó nguội là nó sẽ giòn. Bánh đồng xu, mình làm đủ loại đồng xu hết, đủ mọi kích cỡ. Bánh rất dễ làm, mình làm một chút xíu thôi, mình ra quá chừng nhiều luôn. Mình có những cái bánh giòn xốp, thơm ngon, thơm mùi vani, mùi bơ. Một bình trà nóng, những ly trà thơm bên những cái bánh giòn. Mình khuyên mến chúc cô bác anh chị và các bạn cùng gia đình sum vầy hạnh phúc. Và bây giờ xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại ở video kỳ tới. Chúc nhà làm bánh thành công. Giòn ngon quá chừng. Để giữ được lâu thì sau khi chờ cho thịt nguội, cô bác anh chị và các bạn cho vô hộp thủy tinh, đậy kín lại để dành mình ăn dần.